Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh khổ qua hay là bánh bông hoa nè, với nhân đậu xanh, vừa lạ vừa ngon, ăn cùng với nước cốt dừa nè. Mời các bạn xem video và đăng ký kênh để nhận những video mới nhất mỗi ngày nha. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị nguyên liệu. Mình có đây 150ml nước ép thanh long, thì các bạn bỏ đi phần hạt ha. Tiếp theo là mình chuẩn bị bột, 100g bột gạo cho phần bột màu đỏ nha, 20g bột nếp hay là 2 muỗng canh, 2 muỗng canh bột năng, dầu ăn, một chút xíu muối. Rồi bây giờ pha bột. Mình sẽ lường mỗi một muỗng canh lưng vậy nè là 10g bột, tương đương mình dùng 10 muỗng. Cho hết vô, các bạn cho một chút muối vô. Rồi các bạn cho hết 150ml nước ép thanh long vô, trộn đều. Còn phần bột năng và bột nếp thì chút nữa mình sẽ cho vô sau. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, trộn đều lên. Rồi các bạn để cho bột nở 15 phút. Tiếp theo thì mình chuẩn bị tới phần màu xanh. Mình có 150ml nước lá dứa mình xay ra. Các bạn lấy cái phần già để có được màu đậm. 100g bột gạo, 20g bột nếp, 20g bột năng, dầu ăn, muối. Rồi bây giờ mình sẽ pha bột ha. Cũng tương tự phần bột màu đỏ, các bạn cũng cho bột, muối, nước lá dứa, trộn đều lên để hòa tan bột. Cho dầu ăn vô và cũng để yên 15 phút cho bột nở. Mình nấu 100g đậu xanh, các bạn nấu cho nó hơi đặc á, nấu đến khi đậu mà nó chín mềm vậy nè và nó khô ha, thì chút nữa mình sên nó nhanh hơn. Cho vào chảo, xong các bạn cho cái phần nước ép cốt dừa nè, mình cho vào đây 2 muỗng canh, 1 muỗng canh đường, chút xíu muối, trộn đều lên. Có nước cốt dừa vô thì phần nhân nó sẽ ngon hơn. Bắt lên bếp, mình sẽ sên cho đường và cốt dừa nó ngấm vô trong đậu. Các bạn đảo đều đến khi nó khô và nó dẻo lại là được, không cần phải khô queo luôn ha. Rồi vậy được rồi, mình chờ cho nhân nguội thì nhân nó sẽ khô hơn. Rồi tắt bếp. Bột sau khi để nở được 15 phút, các bạn cho vào chảo. Mình sẽ đi lấy trùn để bột đặt lại. Các bạn để lửa nhỏ và mình khuấy đều. Cái bước lấy trùn này nó không có khó, nhưng mà khi mà các bạn không để ý á, mình để lửa lớn thì bột nó dễ cháy và nó óc trâu. Còn mình để lửa nhỏ và mình đảo đều thì bột nó sánh và nó dẻo lại vậy nè. Cho nó dẻo và nó khô hoàn toàn, không còn ướt nữa là được. Rồi bây giờ nó khô và nó không còn dính chảo nữa thì các bạn tắt bếp, mình cho cái khối bột này ra. Chờ cho bột hơi nguội chút xíu thì trong lúc đó mình cũng đi làm phần bột màu đỏ luôn. Cũng tương tự với bột màu xanh, các bạn cũng cho vô chảo và mình cũng khuấy đều với lửa nhỏ. Khuấy liên tục thì bột nó nhanh đặc lắm. Mình khuấy với cái lượng bột ít vậy 5 phút là được à. Bột bắt đầu nó sệt lại, các bạn đảo khoảng 2 phút nữa là bắt đầu nó tụ thành khói. Rồi bột đặc thì mình cũng cho ra. Phần bột màu xanh nó nguội trước thì các bạn sẽ cho bột năng và bột nếp vô. Mình cho vô sau vậy nè, để mình nhồi bột nó mịn. Và lúc đầu mà mình khuấy bột á, nó cũng dễ nữa, nó không có bị ốc trâu. Và mình nhồi thấy nó ẩm ẩm á, nhồi đến khi nào mà bột nó dẻo như vậy nè và nó không còn dính tay nữa là được. Tương tự mình cũng nhồi với bột thanh long. Bột nếp sẽ giúp cho bánh của mình nguội, nó không có bị khô cứng. Và cũng nhồi đến mịn. Nhưng nó khô rồi và nó nguội hoàn toàn thì bây giờ mình sẽ vo. Các bạn sẽ vo tròn tròn. Thoa chút xíu dầu ăn vô tay. Bây giờ mình sẽ chia bột ra để mình gói bánh.
Bột thanh long màu đỏ thì mình làm cái bông, cho nên mình chia ra làm 6 bánh. Rồi ép cho nó dẹp, các bạn nhớ thoa dầu nha, để chống dính. Túm nó lại, không cho nó bị lú phần nhân ra. Túm cho nó sát. Xong rồi mình vo cho nó tròn. Để tạo cái cánh hoa thì các bạn dùng cây nhíp. Và cây nhíp này là cây nhíp loại lớn ha. Thấm chút xíu dầu ăn. Các bạn sẽ bóp ra những cái cánh. Bột nó mềm cho nên mình tạo hình rất là dễ. Và cũng làm tương tự, từ dưới lên trên các bạn bóp những cái múi cho nó chặt nhau. Nó khít thì ra cái bông nó mới đẹp. Và mình làm đến cái múi cuối cùng luôn. Rồi xong rồi nè. Lót miếng giấy hoặc là lá chuối, cho vô trong sửng hấp luôn. Tương tự thì mình sẽ làm trái khổ qua nha. Các bạn cũng cho bột vô. Mình sẽ gói nhân lại. Trái khổ qua thì mình làm 5 trái thôi, cho nó hơi dài dài ra chút xíu nha. Mình cũng thấm dầu ăn. Và cũng tương tự với cái bông, các bạn cũng làm từ múi. Và mình làm từ đầu cho đến phần đuôi của trái luôn. Làm càng khít nó càng đẹp. Rồi xong rồi nè các bạn. Nhìn y chang trái khổ qua luôn. Và mình cũng lót giấy nến để chống dính. Khi mà mình hấp bánh nó không có bị dính khuôn. Cho vô trong sửng hấp luôn. Làm tương tự cho đến hết bột. Làm xong hết rồi thì mình sẽ sẵn sàng đi hấp bánh. Nhìn rất là tươi luôn nè. Cái màu thanh long nó lên đẹp. Bắt sẵn nước sôi. Các bạn cho bánh vô. Và tính từ lúc nước sôi thì mình hấp đúng 10 phút là bánh chín. Trong thời gian đó thì mình đi thắng nước cốt dừa. Mình có đây là 300ml nước cốt dừa lõn và 100ml nước cốt dừa đặc, hay là nước nhất và nước dảo á. Phần này mình để riêng. 20g bột gạo, tí xíu muối và đường. Cho hết một chén dung nước cốt dừa lõn vô trước. 30g đường thì mình lường khoảng chừng 2 muỗng rưỡi canh. Chút xíu muối để nước cốt nó đậm đà. Và bột gạo 20g, các bạn sẽ lường khoảng 2 muỗng canh lưng. Bột gạo hoặc bột năng đều được. Trộn cho bột nó tan rồi thì mình để đây. Quay trở lại cái nồi bánh hấp đúng 10 phút. Thơm mùi lá dứa lắm luôn. Và các bạn nhìn thấy cái bánh nó đẹp ha. Và mình chờ cho bánh nguội. Bây giờ đi thắng tiếp nước cốt dừa ha. Để lửa nhỏ, các bạn khuấy đều tay. Khuấy đến khi nước cốt nó sôi lên. Sôi bùng lên là nước cốt nó đã chín. Bây giờ các bạn sẽ cho chén nước cốt đặc vô. Mình làm vậy thì nước cốt dừa của mình nó được béo và nó thơm nữa. Rồi cho vô xong các bạn đảo đều là mình tắt bếp liền, không có để lâu ha. Bánh nó nguội bớt rồi thì bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Những cái bông hoa màu đỏ cùng với những trái khổ qua màu xanh. Nước cốt dừa, các bạn thấy nó còn nóng, nó sẽ hơi lõn. Vậy là mình đã hoàn thành xong 2 món bánh ngọt đơn giản mà nhìn rất là thu hút luôn. Trái khổ qua, bên ngoài vỏ màu xanh. Wow, nhìn rất là giống nè các bạn. Cái nhân đậu xanh nó y chang như cái ruột khổ qua luôn. Bên ngoài thì nó màu xanh nè, cái vỏ khổ qua nhìn những cái khía đều nhau. Rồi bây giờ mình sẽ lấy qua bên dĩa nha, chan nước cốt dừa để ăn. Hấp dẫn lắm luôn. Nước cốt dừa này là mình thấy cái độ sánh dừa luôn, không có quá đặc mà cũng không lõn. Sẵn sàng món bánh ngọt với nhân đậu xanh. Bánh này các bạn cảm thấy nó có cái độ mềm mềm. Nhân đậu xanh ở giữa nè, mình có cho thêm nước cốt dừa nên đậu cũng béo.
Hấp dẫn quá, mời các bạn nha. Rất là ngon luôn, béo béo, bột thì nó có độ mềm mềm, dai dai, nhẹ nhẹ. Ăn vô cái nước cốt dừa là nó ngon nhất luôn á. Bánh này các bạn ăn đến ngày hôm sau luôn vẫn mềm dẻo, không hề bị cứng, vì trong bột mình có cho thêm bột nếp á. Và cái tỷ lệ pha nước vậy á, là bột bánh nó mềm, nó ngon y như gạo xay ngày xưa vậy đó. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng chia sẻ kênh của mình để mọi người cùng biết đến kênh và ủng hộ mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.